Awakened by the time I stepped outside, the leaves were on fire. Everything was on fire. I don't know why and how this was happening to me, but I had never felt so alive and filled with so much purpose. My years of suffering were over. I became a new me. As for those of you who do not know me, my name is Catherine Dare, 17-year-old teenager who battled cancer alongside my mother, who unfortunately did not emerge out victorious as I did. I have spent most of my childhood in despair, grieving over my mother and my lost sense of purpose in this world. I usually felt very withdrawn and alienated from the people around me, ever since the strong-held bond between me and my mother was broken by force. I moved from one foster family to another longing to be part of something for once. 2 years after the incident, I found myself being attached to a certain family who had been nothing but kind to me. A few months there felt like a lifetime of happiness in my eyes at the time, and the court had given orders soon enough for my adoption. Things seemed to be going quite well and I was able to adjust to my surroundings even though it was a gradual process. The years I spent there were unmistakably one of the most wonderful and better years of my life. But disaster did strike amidst that period of joy in the form of a dreadful disease. My foster dad had been diagnosed with lung cancer and soon enough he was out of the picture, despite the struggles he made to stay alive. Those marked some dark days, but as we all know, the past is in the past. The more we keep it with us, the more it drags us back into its dirty hole of resentment and regrets. I did what I could as a teenager, about to enter into adulthood, to blur out my past and to look to the future. I had to motivate myself to apply to colleges and for a job so I could live and support my family, at least what was left of it. To say that it was difficult would be an understatement. My grades weren't up to the mark and I was rejected several times. Even when I could afford to attend an interview, my attitude and confidence barely showed, and as a result I hadn't gotten into a college nor did I find a job. Things got worse when I heard that my foster mom met with an accident. I remember being devastated and I cried for hours. I had stopped looking for a college and started working in multiple part-time jobs trying to make ends meet. I hadn't had anyone at the time to tell how I felt, but I would often end up crying somewhere or yelling in a hope to vent my feelings. Couple of months after the accident, my foster mom's old relative decided to step in and help us out, which took some baggage off my back. I decided that it was time to get my life back and to make things right. I applied to several colleges and jobs just hoping I would get in somewhere. I was desperate. I needed this. I was turned down yet again. But that didn't stop me. I was determined. I had suffered enough. I've been through some nasty shit and it's time to put a stop to it. I was not giving up. My life can do whatever it pleases, but it will never take away my hope and my will. I decided to stop with the applications. I initially figured that what I wanted was to speak and to address things to people. I wanted to be heard, to have a voice. I wanted to share my story and my life. And that's exactly what I did. I went around places searching for a post that offered the same. I started by doing speeches in schools and worked my way up slowly. People seemed to like the content I put out. There were days when things worked and days when it didn't, but I worked at it hoping to make something meaningful out of it. My mom had seen my speeches on TV when I had applied for contests and she told me how proud she was. That really pushed me to do better and to achieve more. I went from having no shows to being called for at least 3 or 4 shows a week, whether it was for a small crowd or a big one. I never refused and accepted it humbly. I spoke about all sorts of things, everything from our daily day-to-day things to the reality of the world, whilst integrating my life experiences. I received much praise and love from people. My honesty and openness stunned some and brought some to tears. Having experienced the disasters in the past and getting to experience something new entirely made me happy beyond anything. It gave me life and a sense of purpose. The feeling of alienation I experienced as a kid were now reduced to nothing but ashes. The warmth and beauty of the moment can't be explained with words. It was an entirely new feeling. I had continued to do this for almost 2 or 3 years. At the age of 25 I was full and happy. Every day of my life felt amazing. I felt so alive. I had received an offer by a company to deliver a speech at a program they wanted to conduct for some people.
I wished that they had informed me about the size of the crowd because I hadn't delivered a speech to such a large group of. Thức tỉnh khi tôi bước ra ngoài, lá đã cháy. Mọi thứ đều bốc cháy. Tôi không biết tại sao và làm thế nào điều này lại xảy ra với tôi nhưng tôi chưa bao giờ cảm thấy mình sống và tràn đầy mục đích đến vậy. Những năm đau khổ của tôi đã qua. Tôi đã trở thành một tôi mới. Còn đối với những bạn chưa biết tôi tên là Catherine Dare, một thiếu niên 17 tuổi đã chiến đấu với căn bệnh ung thư cùng với mẹ tôi. Người không may đã không chiến thắng được như tôi đã làm. Tôi đã trải qua phần lớn thời thơ ấu của mình trong tuyệt vọng, đau buồn về mẹ và mất mục đích sống trong thế giới này. Tôi thường cảm thấy rất thu mình và xa lánh những người xung quanh kể từ khi mối quan hệ bền chặt giữa tôi và mẹ bị phá vỡ bởi vũ lực. Tôi chuyển từ gia đình nuôi này sang gia đình nuôi khác với mong muốn một lần được trở thành một phần của điều gì đó. 2 năm sau khi sự việc xảy ra tôi thấy mình gắn bó với một gia đình không hề tốt đẹp gì với tôi. Tôi cảm thấy hạnh phúc cả đời vào thời điểm đó và tòa án đã sớm ra lệnh cho tôi nhận con nuôi. Mọi thứ dường như đang diễn ra khá tốt và tôi đã có thể thích nghi với môi trường xung quanh mình mặc dù đó là một quá trình dần dần. Những năm tôi trải qua ở đó chắc chắn là một trong những năm tuyệt vời và tốt đẹp nhất trong cuộc đời tôi. Nhưng tai họa đã ập đến giữa khoảng thời gian vui vẻ đó dưới hình thức một căn bệnh đáng sợ. Cha nuôi của tôi đã được chẩn đoán mắc bệnh ung thư phổi và chẳng bao lâu nữa ông ấy đã rời khỏi cuộc chiến, bất chấp những nỗ lực đấu tranh để duy trì sự sống. Những ngày đó đánh dấu một số ngày đen tối nhưng như chúng ta đều biết quá khứ là quá khứ. Chúng ta càng giữ nó bên mình, nó càng kéo chúng ta trở lại cái hố bẩn thỉu của sự phẫn uất và hối tiếc. Tôi đã làm những gì có thể khi còn là một thiếu niên, sắp bước vào tuổi trưởng thành, để xóa nhòa quá khứ của mình và nhìn về tương lai. Tôi đã phải tự động viên mình để nộp đơn vào các trường cao đẳng và kiếm một công việc để có thể sống và phụ giúp gia đình, ít nhất là những gì còn lại của nó. Để nói rằng nó là khó khăn sẽ là một cách nói. Điểm của tôi không đạt và tôi đã bị từ chối nhiều lần. Ngay cả khi tôi có đủ khả năng để tham dự một cuộc phỏng vấn, thái độ và sự tự tin của tôi hầu như không thể hiện và kết quả là tôi đã không vào được trường đại học cũng như không tìm được việc làm. Mọi thứ trở nên tồi tệ hơn khi tôi nghe tin mẹ nuôi của tôi gặp tai nạn. Tôi nhớ mình đã bị tàn phá và tôi đã khóc hàng giờ. Tôi đã ngừng tìm kiếm một trường đại học và bắt đầu làm nhiều công việc bán thời gian để kiếm sống qua ngày. Vào thời điểm đó, tôi không có ai để nói cho tôi biết cảm giác của mình nhưng tôi thường khóc ở đâu đó hoặc la hét với hy vọng trút được cảm xúc của mình. Vài tháng sau khi vụ tai nạn xảy ra, người họ hàng cũ của mẹ nuôi tôi đã quyết định bước vào và giúp đỡ chúng tôi. Điều này đã lấy đi một số hành lý trên lưng tôi. Tôi quyết định rằng đã đến lúc lấy lại cuộc sống và làm cho mọi thứ ổn thỏa. Tôi đã nộp đơn vào một số trường cao đẳng và xin việc chỉ hy vọng tôi sẽ nhận được vào một nơi nào đó. Tôi đã tuyệt vọng, tôi cần cái này, tôi đã bị từ chối một lần nữa. Nhưng điều đó không ngăn cản tôi. Tôi đã quyết tâm, tôi đã chịu đựng đủ. Tôi đã trải qua một số chuyện tồi tệ và đã đến lúc phải dừng lại. Tôi đã không bỏ cuộc. Cuộc sống của tôi có thể làm bất cứ điều gì nó muốn nhưng nó sẽ không bao giờ lấy đi hy vọng và ý chí của tôi. Tôi quyết định dừng lại với các ứng dụng. Ban đầu tôi nghĩ rằng những gì tôi muốn là nói và giải quyết mọi thứ với mọi người. Tôi muốn được lắng nghe, có tiếng nói. Tôi muốn chia sẻ câu chuyện và cuộc sống của tôi. Và đó chính xác là những gì tôi đã làm. Tôi đã đi khắp nơi để tìm kiếm một bài đăng tương tự. Tôi bắt đầu bằng cách thực hiện các bài phát biểu trong trường học và làm việc theo cách của tôi từ từ. Mọi người dường như thích nội dung tôi đưa ra. Có những ngày mọi thứ hoạt động hiệu quả và những ngày không nhưng tôi đã làm việc với hy vọng tạo ra điều gì đó có ý nghĩa từ nó. Mẹ tôi đã xem các bài phát biểu của tôi trên TV khi tôi đăng ký tham gia các cuộc thi và mẹ nói với tôi rằng mẹ đã tự hào như thế nào. Điều đó thực sự đã thúc đẩy tôi làm tốt hơn và đạt được nhiều hơn nữa. Tôi đã đi từ việc không có show nào trở thành được gọi cho ít nhất 3 hoặc 4 buổi diễn một tuần, cho dù đó là cho một đám đông nhỏ hay lớn. Tôi không bao giờ từ chối và chấp nhận nó một cách khiêm tốn. Tôi đã nói về tất cả mọi thứ từ những thứ hàng ngày của chúng ta đến những thứ hàng ngày của chúng ta cho đến thực tế của thế giới trong khi tích hợp kinh nghiệm sống của mình. Tôi nhận được nhiều lời khen ngợi và yêu mến từ mọi người. Sự trung thực và cởi mở của tôi khiến một số người choáng váng và khiến một số người rơi nước mắt. Trải qua những thảm họa trong quá khứ và trải nghiệm điều gì đó hoàn toàn mới khiến tôi hạnh phúc hơn bất cứ điều gì. Nó đã cho tôi cuộc sống và ý thức về mục đích. Cảm giác xa lạ mà tôi từng trải qua khi còn nhỏ giờ chỉ còn là đống tro tàn. Sự ấm áp và vẻ đẹp của khoảnh khắc này không thể giải thích bằng lời. Đó là một cảm giác hoàn toàn mới. Tôi đã tiếp tục làm điều này trong gần 2 hoặc 3 năm. 25 tuổi tôi viên mãn và hạnh phúc. Mỗi ngày trong cuộc sống của tôi đều cảm thấy tuyệt vời.
Tôi cảm thấy rất sống động. Tôi đã nhận được lời đề nghị của một công ty để thực hiện một bài phát biểu tại một chương trình mà họ muốn thực hiện cho một số người. Tôi ước rằng họ đã thông báo cho tôi về quy mô của đám đông bởi vì tôi chưa có bài phát biểu trước một nhóm lớn như